Hey, lần này mình thích làm một video không phải về dạy tiếng Anh mà là kể chuyện về việc dạy tiếng Anh. Chính là câu chuyện về con đường mà Dan đã sang Việt Nam và trở thành giáo viên tiếng Anh ở đây. Có nhiều bạn đã theo dõi kênh này từ lâu và cũng có nhiều bạn đã học lớp của mình nữa. Nhưng rất ít người biết câu chuyện mà mình sắp kể. Mình nghĩ mọi người sẽ thấy nó thú vị. Câu chuyện này bắt đầu vào hồi mình học đại học. Hồi đó mình thực sự không biết mình muốn làm gì. Thậm chí không biết tại sao mình lại đang học đại học. Nhưng mình không thể nghĩ ra phương án nào khác, nên mình đi học thôi. 2 năm đầu ở các đại học tại Mỹ thì mọi người chưa học về chuyên ngành đâu, mà chỉ học những môn chung do trường yêu cầu. Vì vậy cũng có nhiều sinh viên chưa chọn chuyên ngành cho đến đầu năm thứ 3. Kỳ xuân của năm thứ 2, tức là mùa xuân 2007, mình đã thấy rất chán những điều mình đang học. Và mình cũng nghĩ đã đến lúc mình phải chọn chuyên ngành. Nên mình quyết định học chuyên ngành tiếng Anh với kỳ vọng là những khóa của chuyên ngành đấy sẽ truyền lại cảm hứng cho mình. Để mình giải thích một chút về chuyên ngành tiếng Anh đã. Nó không có nghĩa là những sinh viên đó phải học tiếng Anh như các bạn đang học đâu. Tại vì sinh viên Mỹ biết nói tiếng Anh rồi. Chuyên ngành ấy tập trung về văn học và một chút về nghiên cứu ngôn ngữ Anh. Vậy mình đã học một kỳ trong chuyên ngành tiếng Anh. Nhưng khi kỳ học kết thúc thì thực tế đã không như những điều mình kỳ vọng. Mình vẫn thấy rất chán. Vì vậy mình quyết định nghỉ học, mặc dù bố mẹ Dan phản đối. Mình đã về nhà và lên phương án là đi làm, tiết kiệm tiền, rồi đi du lịch ở nước ngoài. Tại vì hồi đó mình chưa sang nước ngoài lần nào cả, trừ Canada, nhưng Canada và Mỹ khá giống nhau. Vậy là mình ở nhà và đi làm ở một xưởng sản xuất những cái thùng ngũ cốc này. Đang làm hàn hơi, cũng như vận hành mấy loại máy móc để cắt và uốn thép. Thực ra mình thích đi làm công nhân như vậy, tại vì mình đã học được nhiều thứ mới và lương ở đấy cũng ok. Vào tháng 2 năm 2008, mình nghỉ làm ở xưởng ấy và thực hiện một chuyến đi một mình sang Úc, Malaysia, Thái Lan và Indonesia. Mình đi hết khoảng 4 tháng rưỡi và mặc dù mình đã trải nghiệm nhiều chuyện rất thú vị, nhưng mình thấy rằng so với thời gian ở đại học thì thời gian mình ở nước ngoài không thực sự hạnh phúc hơn. Nên mình quyết định quay trở lại đại học, học nốt 2 năm, nhận bằng cấp và cố gắng tìm một công việc ý nghĩa. Vậy mình đã về trường, học rất chăm cả chuyên ngành tiếng Anh và chuyên ngành phụ là toán. Và sau 2 năm, mình đã nhận bằng cấp này. Magna cum laude đấy, nghĩa là rất giỏi. Rất may mắn là khoảng 1 tháng trước khi tốt nghiệp thì mình đã tìm được công việc ở một công ty tổ chức hội nghị và triển lãm về các loại công nghệ liên quan đến ánh sáng như laser, kính thiên văn và cảm biến chẳng hạn. Mình đã bắt đầu ở công ty ấy đúng 4 ngày sau khi tốt nghiệp và gần như mọi thứ ở đấy đều rất tốt. Văn phòng đẹp, môi trường làm việc thoải mái, lương cao, phúc lợi rất tốt, xin nghỉ được nhiều ngày. Nó có mỗi một khuyết điểm là trên công việc mình làm, nó rất chán. Mỗi ngày trong tuần mình phải kiểu tự bắt bản thân đi làm ấy. Cả 8 tiếng ở văn phòng thì mình chán đến mức gần bật khóc. Sau 2 năm, tức là vào tháng 5 2012, mình không thể chịu được nữa và mình đã nghỉ, mặc dù mình không có phương án khác nào cả. Mùa hè đó mình nghỉ, đi chơi với bạn bè và suy nghĩ về công việc mình thực sự muốn làm. Đến mùa thu, khi số tiền trong tài khoản của mình không còn nhiều, thì bạn thân của Dan khuyên là Dan hãy đi thử dạy tiếng Anh ở nước ngoài. Bạn ấy đã dạy tiếng Anh ở Hàn Quốc. Có một lần mình đi thăm bạn ấy ở đó. Và bạn ấy đã sang Việt Nam chơi một lần. Về Hàn Quốc thì bạn ấy không thích ở đấy. Nhưng trong thời gian ở Việt Nam thì bạn ấy đã gặp một vài giáo viên tiếng Anh và họ kể với bạn ấy rằng ở đây thì học sinh tốt, lương tốt và cách sống vui vẻ. Còn cá nhân bạn ấy cũng rất thích Việt Nam nên bạn ấy khuyên mình sang đây. Lúc đó mình tự nghĩ 4 năm trước đây mình đã sống sót trong mấy tháng ở Đông Nam Á. Chắc là 1 hoặc 2 năm ở Việt Nam thì mình cũng sống sót được. Thế rồi mình tìm hiểu về việc giảng dạy ở Việt Nam. Mình đăng ký học một khóa sư phạm CELTA ở Language Link Hà Nội. Và cuối tháng 3 năm 2013, mình đã sang đây. Lúc mình mới đến Hà Nội là khoảng 12 giờ đêm. Và lúc đó các đường phố rất vắng, nhìn các nhà và các biển kỳ lạ lắm. Và mình đã rất lo lắng, kiểu như chết rồi, mình đang làm cái quái gì ở nước xa xôi này. Nhỡ mình không thích ở Việt Nam thì sao? Nhỡ mình không thích việc giảng dạy thì sao? Tuy nhiên, ngày hôm sau, mình đi khám phá thành phố một chút và mình bớt lo lắng hơn rất nhiều. Về Hà Nội, mình đã khá là mê ngay từ đầu. Vài ngày sau, mình bắt đầu khóa CELTA ở Language Link. CELTA là một chương trình đào tạo các giảng dạy tiếng Anh do Đại học Cambridge thiết kế và quản lý. Nó kéo dài 4 tuần thôi, nhưng suốt 4 tuần ấy mọi người phải học rất cấp tốc.
Mình với các bạn học cùng khóa đã bị bắt dạy một lớp ngay vào ngày đầu tiên. Sợ lắm. Trong 4 tuần đó, mình đã học rất nhiều về cách dạy tiếng Anh hiệu quả, cũng như cách chuẩn bị bài và cách quản lý lớp học. Thế rồi mình nhận được chứng chỉ sau tên này. Nhìn này, không phải hàng fake đâu. Và mình cũng được mời dạy ở Language Link. Trong thời gian mình làm ở đấy, mình đã dạy cả học sinh cấp 1, cấp 2, cấp 3, sinh viên đại học và người đi làm nữa. Mỗi lứa tuổi có một ưu điểm riêng. Các bạn cấp 1 và cấp 2 thì rất hài hước, năng động và họ tiến bộ nhanh chóng. Nhưng dạy họ có thể rất vất vả. Còn những bạn lớn hơn thì họ không tiến bộ nhanh bằng những bạn nhỏ. Nhưng họ trưởng thành, tò mò về người Tây và nói chung là dễ quản lý hơn. Hiện giờ thì công việc của mình đã thay đổi một chút. Mình không còn làm ở Language Link nữa. Mình chỉ dạy người lớn. Và mình cũng dạy ít hơn ngày trước, tại vì mình muốn dành thời gian cho việc làm video nữa. Nhưng mình vẫn rất thích công việc dạy tiếng Anh. Thậm chí nếu kênh YouTube của mình được mấy triệu lượt subscribe và kiếm được một số tiền đủ cho gia đình Dan sống thoải mái, chắc là mình vẫn đi dạy, đơn giản vì mình thích việc ấy. Và đó là câu chuyện của Dan. Mình không biết mình có ở Việt Nam mãi mãi không. Mình cũng không biết mình có làm giáo viên và YouTuber mãi mãi không. Nhưng dù sao đi nữa, 4 năm vừa rồi ở Việt Nam đã hết sức thú vị. Hello again. Như thường lệ, mình sẽ nói một chút về Elsa, ứng dụng phát âm mà chắc đa số bạn còn nhớ từ vụ cạnh tranh không lành mạnh. Sau vụ đó, có một số người lên tiếng theo kiểu Elsa chưa hoàn hảo đâu, mà Dan lại giới thiệu nó trong khi chế tiếng Anh của người khác là chưa hoàn hảo. Elsa chưa hoàn hảo, ngay cả giám đốc của Elsa cũng thừa nhận điều đó. Trước khi mình đồng ý hợp tác với Elsa, đó là vào tháng 4 vừa rồi, thì mình đã kiểm tra độ chính xác của nó thật kỹ. Và quả là mình đã tìm ra một vài điểm yếu. Ví dụ có một số khi mình nói bằng giọng Mỹ chuẩn của mình, graduate, nhưng Elsa lại báo là mình chỉ đạt được 89% chuẩn. Hoặc là có một số lần mình cố tình đọc sai, nhưng Elsa lại báo là mình đã đọc đúng. Một ví dụ là thay vào feel thì người Việt hay đọc là feel. Và khi mình bắt chước cách đọc ấy, feel, thì Elsa không bắt lỗi đó. Những điểm yếu mà mình tìm ra thì mình đã thông báo với giám đốc của Elsa và mình tin rằng đội của chị ấy đang cố gắng hết sức để cải thiện. Với cả công nghệ cơ sở của Elsa dựa trên học máy, nên khi nó được càng nhiều người sử dụng, nó sẽ càng chính xác. Còn điều quan trọng nhất là theo mình, những điểm yếu hiện tại của Elsa không nhiều, không nghiêm trọng lắm và nó sẽ bắt được rất nhiều lỗi của bạn, cũng như ủng hộ những từ bạn đọc đúng. Nếu bạn còn nghi ngờ về độ chính xác của nó, thì mình khuyên bạn hãy thử cố tình đọc sai một vài từ và xem Elsa có bắt được lỗi của bạn không. Nếu bạn thấy Elsa không đủ chính xác, thì đừng dùng, đừng mua. Còn nếu bạn muốn thử, thì hãy tải nó tại Google Play hoặc The App Store và dùng miễn phí trong vài ngày. Sau đó, nếu bạn muốn sử dụng tiếp, thì hãy vào trang elsaspeak.com/Dan Howard và thực hiện 3 bước ở đây để thanh toán bằng giá được giảm từ 10 đến 80%. Sau đó thì hãy tập phát âm nhiều vào nhé. Bye!